bắt đầu thèm rượu. Chờ chút xíu, giờ đã là trạng nguyên rồi mà vẫn còn uống được rượu quán nghèo sao hiền đệ. Vô các coi đó, 1, 2, 3, vô. Rau rau cho nó tươi tươi lên coi, rau cho nó tươi lên coi. Uống, uống chứ Đại Quỳnh. Đại Quỳnh ơi, để muốn giữ vẹn thâm tình ngày đưa tiền của hai thằng bạn nghèo ngồi điên, của hai thằng bạn nghèo đốt rượu dằn dò nhau. Đây là biển rộng sông sâu sẽ ngăn cách đôi bờ tình chi kỳ. Đại Quỳnh ơi, để xin kính cần tay nâng mời tri kỳ mượn chén rượu ngày xưa cho tròn vẹn thâm tình. Rượu là trạng nguyên để chỉ xin dám một mình, đâu dám rót làm bẩn môi người nghĩa khí. Xin gửi vào đây bằng hương vị của ngày xưa, cân đây gửi chúng hồn cần mà khuyên áo cơ hàng để mừng vàng tương tri. Chén tương khùng Đại Quỳnh ai uống đi, nhấp chén rượu hôm nay mà nhớ ngày đưa tiền. Vô cái đây, 1, 2, 3, vô. Chờ chút xíu kìa. Hảo bằng hữu, sanh ta ra là cha mẹ, nhưng mà hiểu được ta chỉ có hiền để đây thôi. Rót đi đại ca, rót cho nó đầy đầy lên coi. Hai anh em mình để ơi cởi lô báo đảng nguyên để đã đại ta bằng chung rượu quê nghèo. Chung rượu tiền đưa chưa phai lạc gì men nồng. Xin đa tạ cho nhiều thẩm cảm làm trước đi. Sao xuyên tâm hồn dương đồng nghe cố tri, hơi rượu hôm nay út men tình ngày cũ. Sao ta nghe vẫn còn hơi hướng trạng nguyên, rượu đã mất hồn ta chỉ xin dám cạn dài chung nhỏ rồi lại quay về vui cuốc bấm cài sâu. Công nhận dứt câu mà vỗ tay là khoái liền, khoái liền. Uống nghe chơi nè, 1, 2, 3 vô cả các coi. Vô luôn. Cảm ơn bạn hiền. Rồi anh em ngồi đây chờ em tiếp nghe. Trời đất ơi sư phụ, thầy ngồi đây chờ em chút xíu nghe. Mấy anh em ngồi chơi. Dũng ơi, rót cho nó đầy đầy lắm coi Dũng ơi. Dũng ơi, còn gì để dạy nhau nữa không? Thầy, sư phụ tôi. Dạ, cảm ơn thầy đã phụ tiền cho con mua rượu cho thầy. Trời đất ơi, sư tỷ, khỏe không? Cảm ơn, trời đất ơi. Nội bàn này không là đủ rồi đó. Đủ mà điều, đủ xịn đó. Cảm ơn. Dũng ơi còn gì để dạy nhau nữa không bạn hiền của tôi. Đêm nào cũng bắt nghe cái bài này phải không? Thời có bữa nay có Ngọc Văn quay luôn à. Bạn hiền ơi còn gì để dạy nhau nữa không bạn hiền. Rớt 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 lúa còn chứ. Ta xin trao để một nhành bông lúa mới tho thay cho lời dặn dò khi được cao sang. Chứ quên những kẻ bùng lẫm tay chân nuôi dưỡng nhân sinh, họ là những người ác. Những lớp người đó đã chịu nhiều khinh bạc của những hạng áo rộng mũ cao ăn trên ngồi trước. Phúc ơi Phúc ơi mà bây giờ để đã dân thân vô trang trọng nhận trong tay một nhành một lúa mới thon tho và tâm nguyện giữ tròn lời ký thác. Trong đời đấy chỉ còn hai người thân yêu duy nhất là em Phú Quỳnh Nga và bằng Hữu Nhuận Điền. Tiếp luôn vô cái coi 1, 2, 3 quất cho nó mạnh cho nó đã coi trời. Hai mình à. Rồi cảm ơn Dũng, cảm ơn mấy bạn ha. Chờ chút xíu quay lại sau lưng nữa coi. Bạn hiền ơi. Đó. Rót cho nó đầy là coi. Bạn hiền ơi uống cạn chai này rồi chai nữa. Rượu đã cạn bầu rồi chữa thấy say. Hồn lại thăm say tình tri kỷ. Ngày mai chia biết dạng đường mây. Đại Quỳnh ơi nhìn mái tóc Đại Quỳnh rối bồng như mây tám hướng đệ nè. Càng thấy thẹn cho mình bấy lâu bị ràng buộc bấy nữ cân đai. Trọn đời đệ sẽ nhớ hoài men rượu hôm nay. Cầm bầu gỗ nhịp mà ca bài cảm khê. Hồn cao rộng Đại Quỳnh đã vượt ngoài dòng phiền tối để còn lận đận cứu mang nhiều ân nợ công hậu. Rượu này nồng đến ngày sau thôi miệt thay đất ngàn câu thâm tình. Không đưa dạng dẫm trường đình mà nghe thương nhớ hơn nghìn núi sông. Công nhận hát xong mà nghe vỗ tay vậy là rần là khoái